We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Trong trận chiến liên minh cuối cùng giữa tiên tộc và loài người đấu với lại chúa tể bóng tối Sauron mà chúng ta đã được xem thoáng qua lời kể của công nương Galadriel trong phần 1 chúa tể của những chiếc nhẫn. Có sự xuất hiện của hai thủ lĩnh đại diện cho tiên tộc và loài người tại trận chiến này, một là đại đế Gil-galad, người cầm giáo, hai là Elendil, người đã bị Sauron hất tung dẫn tới tử vong. Vì đó mà con trai ông là Isildur đã chạy tới đỡ cha mình rồi cầm thanh kiếm Narsil bị gãy chém được vào ngón tay đeo nhẫn chối của Sauron, khiến cho hắn bị tạm thời tiêu diệt, kết thúc trận chiến tại kỷ thứ 2. Elendil đã được Isildur chôn cất tại Gondor. Ông từng được mang danh hiệu là đức vua tối cao của cả Arnor và Gondor, hai vương quốc lưu vong của Númenor mạnh nhất tại Trung Địa lúc bấy giờ. Và việc ông cùng với đại đế Gil-galad đấu tay đôi với lại chúa tể bóng tối Sauron cũng cho thấy rằng ông không phải là một chiến binh bình thường. Vậy Elendil là ai? Cuộc đời của ông ra làm sao? Do đâu mà ông có thể đứng ở địa vị có thể nói là một vị vua tối cao đại diện cho cả loài người tại Trung Địa như vậy? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nhé! Elendil sinh năm 3119 của thời đại thứ hai tại quốc đảo Númenor. Ông là con trai của Amandel, lãnh chúa Anoni, và là thủ lĩnh của phe những người vẫn còn trung thành với các vị thần tại Thiên Quốc. Đây là nhóm người vẫn duy trì tình bạn bền chặt với lại các tiên tộc và bảo tồn các truyền thống cũ của Númenor trước khi các vị vua Númenor bị tha hóa. Điều đó có nghĩa là đi ngược lại chính sách của Ar-Pharazôn. Nói một cách đơn giản thì phe trung thành tại Númenor thời kỳ này đang trực tiếp chống lại các chính sách từ vua Ar-Pharazôn và Sauron khi hắn cũng đang có mặt tại Númenor và còn đang làm cố vấn cho Ar-Pharazôn. Elendil đã kết hôn tại Númenor và có hai người con trai, đó chính là Isildur và Anarion, những người đã sáng lập ra vương quốc Gondor về sau. Khi mà Ar-Pharazôn cùng với Sauron đang chuẩn bị tấn công Thiên Quốc, Amandel đã yêu cầu Elendil đưa 9 tàu ra khơi tại bờ biển phía đông, đồng thời đưa tất cả người và tài sản của Anduin lên đó đợi tín hiệu sắp diễn ra. Họ có mang theo hai báu vật nổi tiếng, đó là những viên ngọc Palantir và hạt của cây trắng do Isildur liều mạng trộm được từ cung điện của nhà vua. Khi sự hủy diệt Númenor ập tới, những con sóng lớn đã nuốt chửng cả quốc đảo Númenor, nhưng khi con sóng này tiến tới những con thuyền của Elendil thì một con sóng khác từ phía tây ập tới, đánh sập cánh buồm của những con tàu rồi đẩy họ sang tận bờ biển của Trung Địa. Với sự hủy diệt của Númenor thì Elendil cùng với các con của ông trở thành những hậu duệ duy nhất còn sống sót của Eorl, vị vua đầu tiên của Númenor. 4 con tàu của Elendil đã tách khỏi những con tàu của con trai mình rồi đến vùng Eriador. Khi cập bến, ông đã tuyên bố rằng: "Tôi đến từ biển lớn và tới Trung Địa, tôi sẽ sống ở đây cùng với những người thừa kế của tôi cho đến ngày tàn của thế giới." Hậu duệ của ông 3.000 năm sau là Aragorn, khi lên ngôi vua tại Gondor, cũng đã tuyên thệ lại đúng những lời này của tổ tiên mình. Tại Eriador, ông đã được chào đón nồng nhiệt bởi đại đế Gil-galad vào năm 3320 của kỷ thứ hai, khi vùng đất này giáp ranh với lại vương quốc tiên tộc Lindon của đại đế Gil-galad. Ông đã thành lập ra vương quốc Arnor và xây dựng thành phố Arnor-Minat làm kinh thành cho vương quốc. Trong khi đó thì 5 con tàu của hai con trai ông đã tiến xuống phía nam cùng nhau lập nên vương quốc Gondor. Một trăm năm sau, khi cả Arnor và Gondor đang dần ổn định vương quốc thì Sauron đã quay trở lại Trung Địa và đã có những hành động bành trướng của mình trong thời gian mà hắn vẫn còn đang hồi phục lại sức mạnh. Năm 3429 của kỷ thứ hai, Sauron cho quân tấn công và chiếm giữ thành phố Minas Ithil của Isildur. Isildur đã chạy trốn được và về thẳng Arnor để báo cáo với lại cha của mình. Arien sẽ phụ trách việc bảo vệ Gondor. Sự việc Sauron quay trở lại Mordor làm Elendil cực kỳ lo ngại. Ông biết rõ sự nguy hiểm của hắn khi đã từng tiếp xúc với hắn tại Númenor, nên ông đã báo lại cho Gil-galad để tìm hướng giải quyết chung. Gil-galad đã quyết định là Lindon cùng với Arnor và Gondor nên hợp sức lại, tổng tấn công Mordor càng sớm càng tốt, trước khi Sauron và Mordor kịp phục hồi lại sức mạnh ban đầu.
Elendil đã đồng ý với kế hoạch này và cùng hội quân với Lindon tiến về Mordor. Trận chiến liên minh cuối cùng giữa tiên tộc và loài người đã chính thức được diễn ra. Khi đại quân tiến được vào Mordor và bao vây tòa tháp bóng tối Barad-dûr của Sauron, thì trong cuộc vây hãm này, Aryan, người con trai thứ hai của Elendil đã hy sinh. 7 năm sau, năm 3441 của kỷ thứ hai, Sauron đã đích thân ra trận đấu với kẻ thù của mình. Elendil cùng với Gil-galad đã cùng nhau hợp sức giao đấu với chúa tể bóng tối Sauron. Tuy gây được ra nhiều vết thương lên cơ thể của Sauron, nhưng hắn dường như chả hề hấn gì cả. Cuối cùng thì cả hai vị vua của tiên tộc và loài người cùng đã hy sinh tại trận chiến này. Thanh kiếm Narsil của ông cũng gãy khi ông ngã xuống. Isildur đã dùng thanh kiếm gãy của cha mình để cắt được chiếc nhẫn chúa ra khỏi tay của Sauron, vì thế mà Sauron tạm thời bị tiêu diệt, kết thúc cuộc chiến cuối kỷ thứ hai. Sau đó, Isildur đã mang cha của mình về Gondor, chôn cất tại Amon Enwa, nơi được cho là trung tâm của vương quốc Gondor thời bấy giờ. Tới khi Rohan được thành lập, khi mà nhiếp chính Siren đã trao một phần đất của Gondor cho Rohan lập quốc, thì phần mộ của Elendil trở thành vùng biên giới giữa Gondor và Rohan. Vì vậy mà nhiếp chính Siren đã chuyển lăng mộ của Elendil tới hầm mộ của các vị vua Gondor tại kinh thành Minas Tirith. Có một điều đặc biệt, đó là ở thời điểm nửa sau của Númenor, khi mà các vị vua Númenor chỉ thọ được khoảng hơn 200 tuổi, thì Elendil khi mất đã là 322 tuổi. Đó còn là do ông mất do chiến trận, nếu không có thể ông còn sống được lâu thêm nữa. Elendil cũng là một trong những người có chiều cao thực loại rất là cao, đó là 2m41. Chiều cao đó có thể nói là còn cao hơn rất nhiều so với các thượng tiên khác ở kỷ thứ nhất, khi họ chỉ rơi vào khoảng 2m2. Ông cũng là đức vua tối cao đầu tiên của Arnor và Gondor, khi vương quốc Arnor là do ông lập ra, còn Gondor là do hai người con của ông lập ra, nên quyền lực của ông được thực thi trên cả vương quốc Gondor. Ông sử dụng thanh kiếm Narsil, nó từng là báu vật truyền ngôi của Númenor trong thời kỳ đầu, về sau thuộc về các lãnh chúa Anuni. Ông là hậu duệ của Anuni nên cũng đã được thừa hưởng thanh kiếm này từ tổ tiên, một minh chứng cho mối liên hệ với lại Elrond. Thanh kiếm này được rèn từ kỷ thứ nhất bởi thợ rèn giỏi nhất của Norrod, vậy nên nó sẽ có chứa quyền năng bên trong. Sức mạnh của nó ra sao thì đã được Aragorn và Isildur thể hiện trên phim rồi. Ngoài ra thì chiếc nhẫn Barahir cũng là một bảo vật truyền ngôi của Númenor được các lãnh chúa Andúril nắm giữ. Elendil cũng đã từng là chủ nhân của chiếc nhẫn này trong phần thừa kế của các lãnh chúa Andúril. Elendil có thể nói là một nhà lãnh đạo và cũng là một chiến binh loài người xuất sắc nhất ở thời kỳ mà ông ta sinh sống. Ông được thừa hưởng mọi tinh hoa từ dòng máu Númenor chảy trong người, thậm chí là có phần nhỉnh hơn. Đây có thể nói là phúc đức của các lãnh chúa Andúril gây dựng qua hàng nghìn năm mới có được, khi họ vẫn luôn đi theo truyền thống của tổ tiên, tôn thờ và tin tưởng các vị thần của thiên quốc. Chính vì thế mà tuổi thọ của họ không bị suy giảm nhiều như các vị vua hống hách về sau của Númenor. Ông cũng sở hữu tầm nhìn xa trông rộng như tổ tiên mình khi luôn chuẩn bị, thậm chí là đón trước các tình huống xấu có thể xảy ra. Như cách mà cha của Elendil đã nhìn ra Númenor bị diệt vong, thì Elendil cũng đã nhìn được ra sự nguy hiểm của Sauron khi hắn đã quay trở lại Trung Địa, nên đã cùng với lại Gil-galad có những hành động và nước đi đúng đắn. Ông cũng sở hữu một trong những báu vật quý giá của Trung Địa, đó là thanh kiếm Narsil. Đây là thanh kiếm có thể sánh ngang với các bảo vật của các thượng tiên Noldor khi xưa, biến ông trở thành một chiến binh mạnh mẽ. Điều đó thể hiện qua việc ông chỉ là một con người nhưng có thể đứng ngang hàng với Gil-galad cùng giao đấu với lại Sauron. Tuy rằng ông đã hy sinh nhưng đó lại là một kỳ tích khi một con người đấu với một vị thần. Và điều mà ông làm khi đã thành lập ra vương quốc Arnor một lần nữa mang lại hy vọng cho loài người, hứa hẹn một tương lai tươi sáng như Númenor khi xưa. Điều ông làm đã giúp cho loài người duy trì được một dòng máu vượt trội để có thể trở thành một đối trọng với bóng tối khi mà tiên tộc đang ngày một giảm dần sự hiện hữu của mình tại Trung Địa. Và khi dòng máu này được pha trộn với các dân tộc khác của loài người, tuy rằng có giảm chất lượng của người Númenor lưu vong nhưng lại mang tới cho Trung Địa nhiều chiến binh mạnh mẽ và quả cảm hơn. Tất cả những điều đó đã biến Elendil trở thành một người hùng của loài người đối với Trung Địa,
nắm giữ một trọng trách to lớn ở thời điểm mà cái ác và sự tham lam đang lớn mạnh trong chính những con người tha hóa. Bản thân ông cũng đã đại diện cho toàn bộ loài người tại Trung Địa, dẫn dắt họ tìm kiếm một con đường mang tới sự hòa bình cho Trung Địa, và điều ông làm thực sự đã rất thành công khi ông đã tạo được tiền đề cho Isildur có thể hoàn thành mọi tâm nguyện mà Eärendil đã phải đánh đổi. Và rồi 3.000 năm sau, ý chí của ông lại một lần nữa được hiện ra khi Aragorn xuất hiện. Aragorn thừa hưởng mọi ý chí và các báu vật của Eärendil, trở thành hậu duệ giống ông nhất từ trước tới nay. Vì thanh kiếm Narsil gần như đã được truyền trực tiếp thẳng từ Eärendil tới Aragorn luôn, khi mà tới thời kỳ chiến nhẫn thì lãnh chúa Elrond mới rèn lại thanh kiếm để cho Aragorn sử dụng. Và tất nhiên là cả ý chí của Aragorn cũng đã được Elrond bồi dưỡng, vì Elrond từng tiếp xúc với Eärendil nên có thể nói Elrond chính là người đã làm cho Eärendil được sống lại trên cơ thể của Aragorn. Chính vì thế mà Aragorn cũng đã có được sự tôn trọng của tất cả các chủng loài tại Trung Địa như loài người, tiên tộc, người lùn hay cả với những pháp sư hiện thân của các vị thần. Mọi người luôn coi Aragorn là người thừa kế của Isildur, nhưng Aragorn lại luôn coi trọng và ngưỡng mộ Eärendil. Ông coi đó là một tấm gương để mình noi theo, muốn được thể hiện ý chí của Eärendil một lần nữa tại Trung Địa. Chúng ta nên hiểu rõ rằng ý chí của Eärendil là ý chí phục hồi lại sự hưng thịnh của loài người, thân thiện với thiên tộc và tôn thờ các vị thần, luôn chống lại sự bành trướng của bóng tối. Còn việc Aragorn là người thừa kế của Isildur, nó như một sự ám chỉ, ông là người phải dọn dẹp những điều mà Isildur đã gây ra cho kỷ thứ 3, đó chính là việc Isildur không tiêu hủy chiếc nhẫn chúa, khiến cho các tai họa trở lại vào kỷ thứ 3. Đó là toàn bộ những điều mà mình muốn chia sẻ về Eärendil, một con người vĩ đại của loài người ở thời điểm mà con người đang dần tha hóa bởi sự tham lam. Còn điều gì về Eärendil mà mình chưa nhắc tới nữa không? Hãy chia sẻ dưới phần comment để mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could change. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn. Xin chào!